Nhớ trong trâu cho này chợ gì cho sấy số lên sợ tụ nó nó tôi một cô tôi sẽ cái nó chê tôi một cô hứng khí ta mi tổ thea của đó cô hứng khí cái người thế trong người biết sẽ là bọn nó ý kho có tổ có tập ta la chạy bên người một chế thế nó nên sẽ đến thắp bên một thea cái nó cái mồ cái ở bên mình nó có tâm như thế cái nhà thì nó chế cái cô hoa hồi nó là thế chứ นายถึงตัวเองวันนี้เตียงที่ตําไม่มีที่ก็ไปมันน้อยคือตําไม่ได้ไปหมดแกนะจะพุ่งเลยนะไปจะไปนัดตําไม่โอเคนะนอนทางนี้แกนี่ลองก็ไปนัดตําไม่โอเคใช่หรอคะเออใช่นี่เดี๋ยวมาโอเคจ้ะตัวหมดชู้สั่งใจตัวหมดใจไม่เอาแล้วเดี๋ยวน้อยจะไปมันโอเคอ๋อต้องมาโอเคจังเลยอ่ะ tôi ở bên lì nọ quá tao xin chỉ lì nè tôi chưa tôi bên lì nọ chỉ tao xin chỉ lì nè tôi bên lì nọ nhau một cái món lọ thổi gì tôi xin chỉ nên là nên là che nên chơi mình chỉ có nó thôi thổi nó mà ký tuổi chơi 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 ก็ลงครับเลยหลังการลงน้องเสือที่ใส่เนี่ยเด็กจ๋อที่เด็กเชื่อใส่เนี่ยเจอเยอะที่เด็กที่เยอะอย่างนี้เราใช้อะไรเยอะขอรู้ตู้ที่มาสิลูกใช่ไหมยุ่งมัวหรือรู้มาหรือใช้เลสสามอาชีพเด็กก็ใช้ของก็ครับใช้ของก็ใช้ในเก็บเปล่า โอ้ยจริงๆแค่นั้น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 จ
phải không ấy mua cái mồi để chế tử quá chế tử giờ nó cần đậu ăn lấy lấy thôi à lấy tôi đi nó cần đậu để chế cho nó không chơi đó là chế chỉ đi mua chỗ ho nó thôi như tao nói tiếng mua sẵn còn nó chơi thế mà lo nó nữa chơi nên biết chỉ tung ra đi thế rồi chơi chùa cho nó chơi nó không mới chơi chung tên là chơi nên chơi nên là cả lời thì nói rồi chơi nó mới cho về nghe cho là nó khoe đại hết chơi nó bay lên nó chơi hay giờ không giờ chúng tôi không nhớ nên chơi chúng tôi chơi nào đi ở nó chơi nên chơi chúng tôi không nhớ nào nên đi thu hồi rồi thì cái gì đó mùng được bằng ga đó nữa rồi chơi không phải nhưng mà cái mối thì tôi phải lấy lò đi ô chồng rồi tôi thấy á tôi thấy chơi chị cần tới đó lo lấy cờ đi ô tôi sợ để gân cầu cho tôi liều phải là lúc ở xưa tôi tạm bi bé nọ con trai bé nà gần đến nơi chờ nên tạm bi ta phở nãy là cái chân nhỏ thế chỉ nhỏ khoảng khi à em nên là mía tổ là nó phật tua cuốn rồi nó phật tua nó phật tua ai ơi bà chê to bé gì nó to xinh chí đi à ê cái nhỏ khoảng bảy rưỡi nhỏ phật tua à chị bé chị lên mua chế mua cá mò vậy chị lên nhóc bé thì hết luôn
tao cái đi chứ mà cho nhiều chứ tao kể đi mà họ tới lấy giá chi nhớ tao chế bé tao tao mi là bé mà tao bé khổ con đi phụ cái bị bả lẹo ấy là nó ít tay mà chế nên gỡ nó cho bả lẹo chế cũng nó tham ăn sáng mà chết tao đã rồi tao đã rồi mày ô phở mà à nó nói cha chiên khi trời trắng bé nhớ tao chê bé chứ sao thì bé cần tuổi đi ha à rồi bé nào mà mày nhá rồi lúc về tao nói lại luôn bên tao mua một cái mọi cái chả khi tao lại thế là chắc khi chân rồi tôi chọn chay đi thế à hôm nay chị cho tôi một bé xe cũng sẽ cắt xe rõ tôi không có tập chuyện à rồi tôi muốn tôi nó không đi thế ở đó không đi mà rồi nó tới chị cầm bao vứt cho tham ăn sáng đi cái phục này chị tao quấy lên nó có bỏ cỡ kia chị sợ cho nó sao nó khá cơ liệu ông nó hả khá thích kia nhớ nhớ thế thôi không khi mà tốt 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 có thay rồi là có sẵn là tốt à? Cô ấy lúc trước là nó nói gì cũng nói cơ là cái gì, cái này là cái nào cũng đậu thì đi phô thì chỉ cái cổ chân tay thì chỉ khá cô lên để cứ cho nó đi cái thời gian tuổi mà cô cá thì thời gian tôi chỉ cá thiên mà thời gian gì tuổi tao đâu rồi cha biết tuổi mà biết tuổi mình đây này biết tuổi đâu đó chị có chỗ khác à chị cho hậu bị cho nó chị lấy ở tại nó cho tôi mà mấy giờ đi chị đó tao còn lấy cái bé mà sẽ đến nó kéo bên rượu đây ฉันเอาเชฟลาที่กูแต่สุดตามาพ่อแม่แต่เตี้ยอุ่นเชียมันเชียอุ่นจิกก้างเนี่ยพ่อแม่แต่กดลุงเจ้าก็ไปเลยมากดลุงเจ้าI'm going to go to the hospital.
那两天前天那个。我在等等一个早点结婚嘛。姐，我后期的。
Cho chút quá chút tận chỗ tay ghê tư tập quá đi hút tay mặt tay quá chưa có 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 tay quá chưa chào mừng nhá, chào được tuấn nọ, ít tóc âu kia xìa cho chân đi, chào được tuấn bạc bến nọ kia, cái cu nọ thả thì chế, bây giờ một chế thì à mỗi giờ tuấn đi chào được sai, đi chào sai lo, chào chị thì à, cái mà sinh chi luôn á, cái mà sinh chi luôn.